Chào các bạn. Một ván cờ rất được chờ đợi trong năm 1980. Ván cờ đôi công gạt thợ, so đỏ nội lực, thâm hậu, kịch tính, hấp dẫn. Đó là ván cờ giữa Kỳ Thánh, Lý Lai Quần và Đông Bắc Hồ, Triệu Quốc Vinh, diễn ra trong khuôn khổ giải cờ tướng Trung Quốc năm 1980. Sau đây là diễn biến của ván đấu. Mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức. Chúc các bạn xem cờ vui vẻ.吃吃吃吃吃将军吃将军将军吃
将军，将军，吃，将军，将军，吃，吃，吃，将军，将军，
吃，将军，将军，将军， Kỳ Thánh Lý Lai Quần binh 4 tấn 1 triệu tướng và Đông Bắc Hồ Triệu Quốc Vinh buông cờ nhận thua. Chắc chắn rồi, lúc này không thể Tưởng Năm thoái bảy, vì nếu như vậy Mã Lỗ Tám sẽ bị mất, cho nên chỉ có thể tướng Tân 1. Lúc này phá 1 binh 7 chém tường và vỡ tường, chắc chắn sẽ thua. Ván cờ đến đây là kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của các bạn. Những ván cờ hay, ván nào cũng có nội dung rất chất lượng. Các bạn nhớ đăng ký kênh, nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những ván cờ hấp dẫn tiếp theo. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.